Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Hẳn là các bạn còn nhớ, trong tập đầu tiên của bộ phim Tiên nghịch đã có một cuộc chiến kinh thiên động địa, long trời lở đất rồi đúng không? Sau trận chiến đó, vì thi triển một sát chiêu cuối cùng mà thân thể Tư Đồ Nam đã bị hủy, Nguyên Anh cũng bị nhốt trong không gian thiên nghịch suốt ngàn năm. Thế nhưng, trải qua rất nhiều biến cố, ở những tập gần đây nhất, sau thời gian ngủ say, ông đã được Vương Lâm thức tỉnh. Kể từ đây, Tư Đồ Nam rốt cuộc đã sống lại. Chẳng những vậy, sau khi đoạt xá thành công, tu vi của ông cũng theo đó mà gia tăng. Thời điểm ấy, mặc dù không mạnh như ban đầu, thế nhưng tu vi của ông cũng là vấn đỉnh sơ kỳ. Có thể nói, với tu vi hiện tại, Tư Đồ Nam đã có thể trở lại trả thù mấy tên giới ngoại ngày trước vây công mình. Liệu bạn có biết ba kẻ từng vây công Tư Đồ Nam năm xưa, rốt cuộc bọn chúng là ai, thân phận thực lực của mỗi tên ra sao không? Đồng thời, ngoài ba kẻ đó, còn có những ai, sau khi Tư Đồ Nam sống lại, liệu hắn sẽ báo thù thế nào? Vậy thì chúng ta cùng nhau tìm hiểu một chút nhé! Đầu tiên, mình muốn bật mí cho các bạn biết, trận chiến mở đầu của phim chính là cảnh tượng Tư Đồ Nam bị ba tên ngoại vực cao thủ liên thủ vây công. Và tất nhiên, Tư Đồ Nam bị truy sát cũng chỉ vì hắn sở hữu nghịch thiên chí Bảo Thiên Nghịch Châu mà thôi. Và sau một hồi giao chiến, không còn đường lui, Tư Đồ Nam đã quyết đoán tự bạo rồi chui vào Thiên Nghịch Châu, giữ lại một tia sinh cơ. Kể từ lúc ấy, khán giả luôn tự hỏi và đi tìm hiểu xem ba kẻ đó rốt cuộc là ai, vì sao vừa mới xuất hiện đã biến mất khỏi màn ảnh nhỏ. Mình cũng vậy, phải đến khi đọc trọn nguyên tắc ta mới vỡ lẽ. Thân phận của ba kẻ đó, ai nấy đều rất ghê gớm, mỗi người là một truyền kỳ. Và kẻ thứ nhất, hắn chính là Tham Lang, một cái tên quá đỗi quen thuộc. Hắn chính là hoàng phách chuyển thế của Thất Sắc Tiên Tôn. Với người này, trời sinh có thiên phú dị bẩm, hắn có thể chỉ điểm được tất cả bảo vật trong vòng vạn dặm, vì vậy được xưng tụng là chỉ bảo châm. Dựa vào bản lĩnh đó, hắn vét sạch không biết bao nhiêu dị bảo trong thiên hạ. Tất nhiên, cũng chính hắn là kẻ đầu tiên phát hiện ra Thiên Nghịch Châu trên người Tư Đồ Nam và châm ngòi cho đại kiếp. Nhưng Tham Lam không ngờ mình lại gặp phải khắc tinh, đó chính là Vương Lâm. Tại Đông Hải yêu tộc, hắn đánh hơi thấy bảo vật trên người Vương Lâm, vì thế hắn cứ bám giết không buông. Kết quả, hắn bị Vương Lâm dùng pháp bảo tối thượng đập cho tơi tả và không kịp trở tay. Không những không lấy mạng, Vương Lâm còn nhân đạo, anh ấy trói hắn lại, ép làm cu li đi săn báu vật. Đến đây, Tham Lam liều mình trốn vào Vọng Nguyệt Cốc, tưởng trốn thoát, ai ngờ lại bị phong ấn suốt 400 năm. Tới lúc được cứu ra, chưa kịp ngóp hơi tự do thì lại bị hai thánh đạo nhân bắt đi làm kẻ đánh hơi để săn bảo vật. Hắn ta từ một đại tông sư tìm bảo danh trấn thiên hạ, nay lại thành món đồ chơi cho người khác mặc sức sai khiến. Có thể nói, cuộc đời Tham Lang vừa buồn cười vừa đáng thương đúng không nào? Và tiếp theo, kẻ thứ hai đó chính là Nạp Đa, ngoại vực tu sĩ đến từ Ngũ Hành Tinh. Hắn vốn là nhân vật đại năng, vừa ra sân đã là nhân vật đỉnh cao danh chấn bốn phương, nhưng trời không chiều lòng người, Tư Đồ Nam tự bạo những kẻ khác thì chẳng sao, riêng hắn lại xui tận mạng, trực tiếp từ cảnh giới vấn đỉnh đại viên mãn, rất thẳng xuống hóa thần kỳ. Mất nghìn năm khổ tu mới lên lại được anh biến kỳ, muốn tìm Vương Lâm đoạt lại túi trữ vật, cuối cùng lại bị nam chính móc ra cấm phiên, dẫn thiên kiếp giáng xuống. Nhưng cảnh tượng đó, hắn sợ đến suýt vỡ mật. Tới khi Tư Đồ Nam sống lại, kẻ đầu tiên ông tìm chính là Nạp Đa. Khi đó, Nạp Đa vất vả lắm mới tu lại đến dương thực đại viên mãn. Đáng tiếc, khi gặp lại Tư Đồ Nam, chưa kịp nói câu nào đã bị hắn vung dao chém tới. Nạp Đa tuy đánh không lại nhưng vẫn cố chống cự. Thời điểm đó, nếu không có sư phụ cứu kịp thì e rằng bây giờ hắn đã xuống Hoàng Tuyền ngủ với Jun mất rồi. Đáng thương hơn là sau này, khi Vương Lâm bước vào tam bộ đại năng, Nạp Đa vẫn còn muốn ra oai thể hiện phong thái cường giả. Cuối cùng, kết quả hắn bị nam chính tẩn cho không còn mặt mũi, tông môn còn bị ép phải đi làm công cho Vương Lâm, thật đúng là bi thảm. Tiếp theo, kẻ thứ ba chính là Phượng Loan, một nữ tu thần bí bịt mặt. Với người này, cô ta từng là đối tượng chăm sóc đặc biệt trong lòng Tư Đồ Nam. Vì vậy, vừa sống lại là hắn đã xông thẳng tới Phượng Loan Tinh, một mình khuấy động cả môn phái, khiến đám nữ tu chạy tán loạn. Nhưng bi hài hơn cả là Tư Đồ Nam phát hiện Phượng Loan có quan hệ rất thân mật với một nữ đồ đệ. Lão lập tức nổi tà tâm, mang chuyện này phát tán khắp toàn cõi tinh vực, khiến nữ cường giả này mang tiếng xấu muôn đời. Đến đây, Phượng Loan tức đến xì khói đầu, cô ta muốn liều mạng với Tư Đồ Nam, nhưng giờ khóc giờ cười thay, đám nữ đệ tử lại bị Tư Đồ Nam mê hoặc, không những không oán mà còn bỏ phái theo hắn. Cũng vì vậy, Phượng Loan thân bại danh liệt, môn phái tan rã, sống nhưng mà chỉ có thể trơ mắt nhìn Tư Đồ Nam ngồi lên đầu mình mà thôi. Có thể nói, ba kẻ từng muốn đoạt Tinh Nghịch Châu mơ hái quả lớn, kết cục không ai có nổi trái ngọt, tưởng là vây bắt một người, ai ngờ lại tự chôn luôn số mệnh chính mình. Dù nguyên tắc nói rõ rằng có 5 kẻ từng tham gia vây công Tư Đồ Nam, tuy nhiên lên phim mới chỉ có 3 kẻ xuất hiện. Tuy nhiên, cũng trong nguyên tắc, số phận của 3 kẻ xuất hiện này là kịch tính nhất, cuộc đời của họ đầy bi hận, đầy hài kịch. Đồng thời, còn có 3 cái tên khác đáng nhắc đến, đó chính là Lôi Cát tổ tông của Cựu Ma tộc bị Tư Đồ Nam tự bạo đánh trọng thương. Sau khi Thi Âm tông bắt sống, Vương Lâm đi tới và phát hiện chẳng những bị lấy huyết dịch, sau này còn bị nam chính bắt làm tọa kỵ. Tiếp theo là Phá Quân, hắn chỉ ló mặt một lần trong trận chiến Mộ Chu Nhai, thực lực không yếu nhưng cứ lẩn trốn, sau lại đến Cổ Thần Chi Địa, hắn bị Thắt Sâm biến thành khô lỗi. Cuối cùng chính là Thiên Tận Tử, kẻ đứng sau bức màn giật dây, có thể nói lão ta mưu sâu như biển, tính kế để Thiên Nghịch Châu rơi vào tay Vương Lâm. Nhưng cuối cùng, mưu cao một thước, trời cao một trượng, chơi cầu thua một nước, thân bại danh liệt.
Tư Đồ Nam không tự tay báo thù hết, nhưng nhờ hảo huynh đệ Vương Lâm, tất cả những kẻ tương đâm sau lưng hắn đều phải trả giá đắt. Đúng là chơi với nam chính, đi đâu mà thiệt đúng không các bạn? Video đến đây là hết, xin chào và hẹn gặp lại!